Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're so excited to continue our conversation with Larry Landauer, the Executive Director of Regional Center, and Caitlin Trung, who is the Cultural Specialist at Regional. We got so busy, just went straight into kind of the reason you're here, talk about Regional Center, but I really want to make sure people know who you are. Because for me, I identify myself as a person on the spectrum with autism, but I'm first and foremost a wife, a mother. And that the reason I say wife before mother is because I realize having a partner in navigating the system when you have a child with special needs is so essential. And so, I used to put my children first and I forget about my husband. But I'm like, you know what? We have to give thanks to our spouse and our partner in crime to making sure that we can access all of these programs. Tell me a little bit about your family, Larry. Yes, same here. I have a wonderful wife that I met at the Regional Center. Oh, wow. Sometimes you work so much, you don't have a lot of opportunity. And there was somebody special. And after almost 34 years now, just about, and we've raised two wonderful daughters. It's been a great experience for both of us working in the field of developmental disabilities, and then I'm one of five. I have four older sisters, so a lot of people understand about. That's an interesting scenario as I was growing up, to have four older sisters that really kept you in line, basically. I think I have a lot of really good manners thanks to those sisters reminding me how important it is. For me, when someone becomes an executive director, sometimes you forget to see the human side of who they are. And I think understanding about your family and your framework and who you are really gives us an insight into the passion and your commitment to the job. So thank you so much for sharing that, that your work professionally in the field, marrying someone in the field, right. And having children, just to make sure that they become successful, within the community. So thank you for sharing that, Larry. Julie, muốn chia sẻ với quý vị hôm nay, Julie muốn nói thêm, không phải là về chương trình của Early Start her Regional Center. Julie muốn giới thiệu với quý vị anh Larry Landauer là một người làm cho Executive Director của Regional Center, cũng là một người husband mà cũng có hai đứa con. Larry chia sẻ với mình đó là Larry với vợ của Larry là hồi xưa làm cho Regional luôn, lúc đó mới gặp. Julie nói đó là lúc mà mình có thành công, mình có mấy em khuyết tật đó, luôn luôn mình phải nhớ cái người đứng kế bên mình, giống như Julie nói đó là mình phải cảm ơn ông xã của mình để cho giúp mình được nuôi hai đứa con mạnh khỏe với học hành giỏi, because một mình làm không được. Julie thấy nhiều gia đình mà có con em chậm phát triển hay khuyết tật, họ rất căng thẳng. Với người cộng đồng Việt Nam của mình, sometimes cái văn hóa của mình mình hơi đủ thừa qua lại. Thì Julie thấy rất là Julie muốn hỏi chị Caitlin lúc mà con của chị chậm phát triển, gia đình có ủng hộ, ông xã của chị có ủng hộ, ông bà có ủng hộ không? Thầy Julie thấy rất nhiều bệnh nhân của mình nhiều người Việt Nam của mình không có chấp nhận, với thấy cũng cái chương trình này không có quan trọng. What was your experience, chị Caitlin, regarding our cultural barriers and even the language barriers on why our family is receiving or not willing to receive early intervention programming? Very good question. You bring up a really important point. Caitlin có hai đứa con. Một đứa bây giờ là 6 tuổi và bé 6 tuổi này là trước đây là có nhận cái dịch vụ của Regional Center, và có một bé gái nữa là 2 tuổi thì hiện tại bây giờ Caitlin mới nộp đơn để mà xin Regional Center thẩm định xem bé có bị delay hay không, tại vì mình đã nhìn thấy những cái dấu hiệu là bé có chậm nói và còn có thêm những cái behavior có thể là she's on the spectrum nữa, cho nên là mình vừa mới nộp đơn vô thì mình đang chờ cái thời gian để mà Regional Center sẽ thẩm định. Nhưng mà trở lại cái bé 6 tuổi của mình là bé trai đó, thì lúc đó đó là
khi mà bé phát triển và mình vẫn đưa bé đi baby well baby visit, có nghĩa là bác sĩ vẫn nói bé normal, bé vẫn ăn, bé vẫn gain weight, vẫn tăng cân, phát triển thể chất rất là bình thường. Nhưng mà cho nên lúc đó mình không có nghĩ là bé của mình có cái nhu cầu đặc biệt đâu. Và là first time mom nữa, cho nên là càng không có kinh nghiệm. Thì Caitlin cũng rất là may mắn, khi đó bé 7 tháng thì mình bắt đầu vô làm trong bên regional center, nhưng mà mình lại làm ở một cái bộ phận khác chứ không phải là làm service coordinator, cho nên mình cũng đang get to know the field, đang tìm hiểu. Đúng rồi. Thì nói chuyện với đồng nghiệp với nhau, thì cái cô ở bên intake department cổ mới hỏi thăm Caitlin, con của Caitlin sao? Thì lúc đó bé của mình 14 tháng. Thì lúc đó đã có những cái dấu hiệu là bé rất là bị delay, nhưng mà mình không có phát hiện ra luôn. Tại mình first time mình có biết đâu, mình chưa phát triển. First time mom and you never know, or you never even think that your kid have special needs. To be honest, as a mom, you always think that your kid's so wonderful, right? And he is. He is in his own way. Sau lúc đó cái cô đó cổ có nói là Caitlin nên đi làm thẩm định với bên regional center, có thể là bé cần sự giúp đỡ. Thì lúc đó mình mới về mình nói với gia đình, và gia đình nhiệt liệt phản đối luôn. Thì Julie thấy rất nhiều gia đình lúc mà Julie cũng có một đứa cháu trong nhà, and đây là đứa con của anh của mình, and anh dẫn Julie. Tại Julie làm trong nghề, Julie nói phải dẫn cho Early Start Regional Center. Anh nói mình nói con họ bị khùng hay bị gì, nói con mình hay hơn, tốt hơn. Mình không phải mình không có so sánh gì hết. Mà anh cũng dẫn. Mà Julie thấy đó là sau đó chừng tới 2 tuổi nó chưa đi bộ, thì mình phải vô physical therapy and cho rất nhiều chương trình. So chị nói thêm về cái gia đình. Thì lúc đó là gia đình không có nghĩ là bé bị delay, và ông bà ngoại đó là cái người primary caretaker during the day, and ông bà ngoại cũng nghĩ là cháu hết sức bình thường. Thì lúc đó mình cũng I was hesitant at first, and I was like, okay, so he's normal. The doctor, I believe the doctor say no, he's developed well. So few months later, there's a developmental screening. So I decided, you know what, I should, as a mother instinct, I feel like there's something not quite right, and I believe in my coworker because she's in the field. So I took my son to the developmental screening to check it out. At least it's not a formal evaluation. But so developmental screening is not at the doctor's office? No, it's not. It's out in the community. Regional Center hosts developmental screening throughout Orange County, different location. I know there's a developmental screening coming up, and I'm going to have my technician add that in there. But can you tell us the upcoming developmental screening? So the upcoming one is October 21st. It's going to be in Irvine. As I said, the developmental screening throughout Orange County. We host it at different locations, so it's convenient for the people who live close to that location. But you can travel too, because we live in Garden Grove, but I took my kid. I drove 25 minutes just to take my kid, because at that time it's only that location is available. So after I got him to developmental screening, they screened him. It's very comprehensive screening. They screened him with speech pathology was there, OTPT, and then the behavior as well. And there's even dentist screening, and then hearing, vision screening as well, very comprehensive. And it found out that he need to be evaluated by the regional center. So we did, and he was evaluated, and they found out that he's globally delayed in many areas, and he started receiving services at about 17 months. So now chị Yến nói thêm về tiếng Việt Nam, cái nghi ngờ của chị lúc mà chị thấy con mình có một người làm trong nghề nói em chậm phát triển, khuyên chị mà lúc mà mình đi về gia đình cũng chưa đồng ý với, tại mình thấy là bình thường là nó cái sức khỏe bề ngoài thì thấy khỏe, mà cái phát triển nó chậm. Đúng rồi. Mà chị Yến nói thì Yến đi cái developmental screening, sau phần quảng cáo chúng ta sẽ nói tiếp thêm cho quý vị khán giả của Little Saigon TV tham dự cái chương trình đây nhé. Cảm ơn chị Yến với thank you Larry. Julie cảm ơn quý vị. Hôm nay Julie tiếp tục nói chuyện với chị Yến với anh Larry về cái chương trình của Early Start. Nếu quý vị thấy con của mình có chậm phát triển, mình có nên đi bác sĩ gia đình để cho mình kiểm tra thêm, vì có cái referral to regional center. Hoặc quý vị có thời gian gọi trực tiếp cũng được. Số điện thoại intake là một lần nữa là 714 796 5354. Ngày 21 tháng 10 tháng đây là thứ sáu lúc 8 giờ rưỡi sáng ở Irvine at In Step
Steps đó là INSTEPPS ở thành phố Irvine. Đây là cái walk-in, quý vị không có cần lấy hạn. Quý vị được tới để cho cái screening cho gia đình. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói thêm về chương trình của Regional Center and the Early Start Screening. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV.